Những khách hàng đã tương tác, đã xem video, đã follow kênh của chúng ta, làm thế nào để chúng ta có thể target lại nhóm khách hàng này trên trình quản lý quảng cáo TikTok. Video ngày hôm nay sẽ là một video rất là thú vị mà mình sẽ chia sẻ cho các bạn về cái cách là retarget, tức là tiếp thị lại những cái nhóm khách hàng đã tương tác này. Có thể là gì? Có thể là họ đã thêm giỏ hàng rồi nhưng mà họ chưa mua hàng. Hoặc là có thể họ đã xem cái trang sản phẩm của chúng ta rồi nhưng mà họ vẫn chưa có thực hiện cái hành động thanh toán. Hay là những cái người đã từng xem livestream của chúng ta, đã từng follow kênh của chúng ta, đã từng xem hết cái video quảng cáo của chúng ta, hoặc là khách hàng tiềm năng ấy mà chúng ta chưa chuyển đổi được, thì tất cả sẽ có trong video này. Vậy thì ở trên màn hình thì các bạn có thể thấy được mình đã tạo ra được một số cái tệp khách hàng này. Ví dụ như là trong 30 ngày qua thì ở trên kênh của mình đã có khoảng 937.000 người. Những người này đã quan tâm rồi, họ đã xem video trên 6 giây, có quan tâm về cái chủ đề mình đang chia sẻ. Vậy thì rõ ràng là nếu như mình có một cái sản phẩm, có một cái dịch vụ, mình chạy quảng cáo và target lại cái nhóm khách hàng này thì khả năng chuyển đổi sẽ rất là cao, đúng không ạ? Bởi vì phần lớn những cái khách hàng này họ đã xem qua nội dung của mình ít nhất là một lần. Đó, thì họ đã biết đến về cái bản thân mình, về cái sản phẩm dịch vụ của mình đang kinh doanh, đúng không ạ? Hoặc là họ có niềm tin với bản thân mình. Thì cái việc mà chúng ta ra một cái video dạng bán hàng hoặc là chuyển đổi ấy, chúng ta chạy vào những cái nhóm khách hàng đã tương tác như thế này thì cái khả năng để biến họ thành khách hàng tiềm năng rất là lớn và chúng ta có tỷ lệ chuyển đổi rất là cao, đúng không ạ? Thứ hai nữa cũng rất là quan trọng dành cho những cái bạn nào mà chúng ta kinh doanh ở trên TikTok Shop. Ví dụ như là mình có thể quét được tất cả những cái người đã từng mua hàng ở trên shop của mình trong 180 ngày qua. Ví dụ như là đây, Complex Payment có nghĩa là gì? Tất cả những người đã mua hàng trên cái TikTok Shop của mình, tức là ở trên cái cửa hàng trong 180 ngày qua thì mình đã quét được 92.000 người. Mình lấy ví dụ như bây giờ là những khách hàng này họ đã từng mua hàng rồi một lần rồi thì rõ ràng họ đã biết đến cái tên thương hiệu, họ đã trải nghiệm thử sản phẩm rồi. Và đợt này ấy, thì mùa hè này mình có một cái sản phẩm, một bộ sưu tập mới và mình muốn giới thiệu đến nhóm khách hàng, hoặc là mình chạy một cái chương trình là tri ân khách hàng đã từng mua hàng đi, đúng không ạ? Thì rõ ràng đây sẽ là một cái cách chạy quảng cáo đúng tệp và nội dung của mình ấy, nó sẽ nhắm đến chính xác nhóm khách hàng mục tiêu mà mình muốn quảng cáo. Và khi mà các bạn bán hàng ở trên TikTok thì chúng ta nên biết cách để sử dụng công cụ retargeting để chúng ta có thể là tối ưu hóa cái giai đoạn máy học của chiến dịch quảng cáo, hay là các bạn muốn tạo ra những cái chiến dịch quảng cáo tiếp thị lại thì chúng ta biết cách để chúng ta sử dụng nha. Vậy thì bây giờ mình sẽ làm hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta tạo ra những cái tệp như thế này. Đầu tiên thì các bạn sẽ cần phải mở trình quản lý quảng cáo ra để truy cập vào công cụ Audience, tức là phần target khách hàng này. Các bạn sẽ vào cho mình ở cái phần công cụ. Đó, và ở trong công cụ này thì nó sẽ có một cái phần là Audience, tức là quản lý cái đối tượng. Thì các bạn sẽ click vào cho mình phần là Audience Manager, tức là phần quản lý đối tượng. Và ở đây ấy, thì các bạn để ý cho mình hai cái nút ở phía bên tay phải màn hình của mình này. Là cái phần là các bạn để ý cho mình cái nút màu xanh ở đây. Đó, tức là phần tạo đối tượng. Thì các bạn sẽ hiện ra hai cái là Custom Audience, tức là tạo những cái tệp tùy chỉnh. Đó, và Lookalike thì hôm nay mình sẽ làm cho các bạn một cái video hướng dẫn về cách để tạo tệp custom, tức là tệp tùy chỉnh theo ý của chúng ta. Và các bạn có thể thấy được là chúng ta sẽ có 8 cái cách để chúng ta có thể tạo ra được một cái tệp custom. Tuy nhiên ở trong cái video này ấy, thì mình chỉ hướng dẫn cho các bạn dùng 3 cái yếu tố chính. Thứ nhất đó chính là cái hoạt động ở trên shop. Thứ hai là cái lượt tương tác. Đó, thứ ba là các bạn có thể sử dụng business account. Đầu tiên mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để tạo những cái hoạt động ở trên shop nhé. Thì các bạn sẽ chọn cho mình là shop activity. Đó, chọn vào đây giúp mình. Vậy thì ở trên shop chúng ta sẽ có những hành động gì? Thứ nhất là các bạn có thể thấy là chúng ta sẽ có product page view, tức là xem trang sản phẩm. Các bạn nhớ cho mình nhé. Đầu tiên các bạn tạo đây thì nó sẽ chọn là người dùng thực hiện cái hành động gì. Thì các bạn chọn cho mình là product page view, tức là những người đã xem trang sản phẩm. Rồi, ở đây thì chúng ta sẽ có mốc thời gian, ví dụ như là trong 7 ngày vừa qua, hay là 14 ngày vừa qua, hay là 90 ngày, 60 ngày. Thì thông thường là mình sẽ chọn mốc là 30 hoặc là 60 ngày nhé. Đấy, mình sẽ chọn mốc 30 ngày hoặc là 60 ngày đi. Rồi, và tiếp đến thì các bạn sẽ chọn cái shop mà các bạn muốn quét đấy. Các bạn click vào đây và các bạn chọn vào trong cái shop các bạn muốn quét. Và sau đó các bạn sẽ tiến hành đặt tên cho cái tệp này. Ví dụ như là ở đây thì mình copy luôn cái từ là product page view. Đấy, mình dán vào đây. Đó, thì mình sẽ đặt tên cho cái tệp này là những người đã xem trang sản phẩm trong 60 ngày qua. Ở phần này thì các bạn sẽ tiến hành là để nguyên cái chữ là auto refresh, tức là tự động làm mới nhé. Còn hai cái dưới này thì các bạn không cần phải bật lên nhé. Và các bạn sẽ ấn vào cho mình nút confirm.
tiến hành là xác nhận. Và khi mà các bạn tạo ra một cái tệp như thế này ấy, thì nó sẽ chưa hiện cái quy mô nhé, nó sẽ hiện cái chữ là không khả dụng. Tức là thông thường thì chúng ta sẽ cần phải mất khoảng 24 giờ để nó xử lý cái data này cho các bạn. Và sau khoảng 24 giờ thì nó sẽ đổ cái nút sang màu xanh lá cây như thế này. Thì các bạn sẽ có cái quy mô rõ ràng, và lúc này các bạn có thể sử dụng nó trong việc chạy quảng cáo. Tiếp đến tương tự thôi thì các bạn sẽ tiếp tục tạo cho mình những cái mục khác, như là ấn nút tạo đối tượng này, và ở đây các bạn vẫn chọn vào Shop Activity. Nhưng mà cái hành động số 2 thì các bạn sẽ chọn cho mình sang cái hành động là Add to Cart, tức là thêm vào giỏ hàng. Internet Checkout có nghĩa là bắt đầu thanh toán nhé, tức là người ta thêm giỏ hàng rồi, bắt đầu vào cái trang thanh toán rồi, nhưng người ta vẫn chưa có hoàn tất đơn hàng. Và cuối cùng là Complete Payment, có nghĩa là gì? Tất cả những người đã thanh toán và mua hàng rồi. Vậy thì nó như một cái phễu mini thôi, từ cái phần là xem trang sản phẩm này cho đến là phần thêm giỏ hàng này, rồi là bắt đầu thanh toán, và cuối cùng là hoàn tất thanh toán. Tương tự nhé, 4 cái tệp này thì các bạn tạo rất là đơn giản thôi. Mình vừa hướng dẫn cho các bạn cái cách tạo đấy, thì ở đây mình sẽ tạo thêm cho các bạn một lần nữa để các bạn có thể dễ là làm theo nhé. Ở đây mình chọn vào tệp là Add to Cart, tức là thêm vào giỏ hàng trong khoảng 60 ngày qua. Mình vẫn chọn vào đúng cái shop mà mình muốn quét. Ví dụ như trường hợp mà mình có nhiều shop thì mình có thể là lựa chọn cái shop nào mà mình muốn quét nhé. Và ở đây thì mình vẫn tiếp tục là mình sẽ đặt tên cho nó là gì ạ? Đấy, 60 ngày qua. Rồi, ok. Và các bạn sẽ ấn nút Confirm để chúng ta tạo tệp. Vậy thì ở đây thì mình đã tạo cho các bạn hai cái tệp mẫu là Add to Cart, tức là thêm giỏ hàng. Product Page View là gì ạ? Xem trang sản phẩm. Tương tự thôi, các bạn vẫn chọn vào Shop Activity, và bây giờ chúng ta chọn là Internet Checkout, rất là nhanh. Khi mà các bạn làm quen rồi thì các bạn làm rất là nhanh, đúng không ạ? Và mình ở đây mình vẫn đặt tên thôi. Đấy, các bạn làm quen làm rất là nhanh thôi. Cái này chúng ta chỉ mất khoảng 5 phút là chúng ta tạo xong rồi. Mình đã tạo được 3 tệp, và cuối cùng mình tạo nốt cái tệp là Shop Activity, là những người đã Complete Payment, tức là những người đã hoàn tất mua hàng rồi các bạn nhé. Đó, mình sẽ tạo luôn cái tệp này nhé. Ok, như vậy là mình đã tạo xong 4 cái tệp ở trên TikTok Shop. Tất nhiên là cái tệp này ấy, thì nó chỉ áp dụng cho những cái bạn nào kinh doanh và bán hàng ở trên TikTok Shop, và các bạn sẽ phải có một cái lượng data. Ví dụ như trước đấy các bạn đã từng chạy quảng cáo rồi, hoặc là shop của bạn có nhiều cái lượt visit hoặc là cái lượt mua hàng. Như vậy là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn về cái phần tạo tệp tùy chỉnh ở trên TikTok Shop. Vậy thì ngoài cái việc mà chúng ta tạo cái tệp tùy chỉnh ở trên TikTok Shop ra, thì vẫn có một cái cách rất là hay là chúng ta sẽ tạo tệp những người đã từng xem video của chúng ta. Đó, các bạn sẽ ấn nút tạo cái quảng cáo và chọn cho mình Custom Audience. Và ở đây các bạn chọn cho mình là phần Engagement, tức là phần tương tác, được chưa ạ? Thì các bạn sẽ thấy là chúng ta sẽ có hai cái cách để chúng tạo. Một là trước đây các bạn đã từng chạy quảng cáo rồi nhé. Các bạn đã từng chạy quảng cáo rồi thì nó sẽ hiện tất cả cái nhóm quảng cáo của bạn ở trong này, các bạn có thể thấy nhé. Đây, như ví dụ như ở đây thì mình đã chạy rất nhiều chiến dịch quảng cáo rồi, và mỗi cái quảng cáo thì nó sẽ có một cái ID. Đó. Còn trong cái trường hợp là các bạn chưa từng chạy quảng cáo trước đây nha, thì các bạn có thể sử dụng cái hình thức là video. Các bạn sẽ chọn sang cho mình phần video. Ở phần video này thì chúng ta sẽ lại có hai dạng là public video, tức là những cái video mà các bạn đăng lên kênh. Và thứ hai là video livestream, tức là những cái phiên live mà các bạn tổ chức. Thông thường thì mình sẽ quét từng cái một. Đầu tiên mình sẽ quét public video, tức là tất cả những cái video mà mình đã đăng lên kênh. Đó. Bước số 2 các bạn chọn vào phần TikTok account, và các bạn sẽ chọn vào cái kênh TikTok mà các bạn muốn quét. Ở đây thì mình sẽ chọn vào kênh TikTok của mình nhé. Tiếp đến này các bạn sẽ chọn cái video hoặc là live room, tức là cái phòng live, cái video mà các bạn muốn chọn nhé. Ví dụ như ở đây thì ở trên kênh của mình có rất là nhiều video, và mình sẽ lựa chọn những cái video nào có cái gì ạ? Có cái tỷ lệ tương tác cao một chút nhé. Đó. Mình sẽ chọn những cái video nào có cái tỷ lệ lượt xem hoặc là lượt view cao một tí, hoặc là những cái video lên xu hướng. Đó, sau đó mình sẽ quét những cái tệp này. Đó, hoặc là các bạn có ý đồ trong việc là xây dựng chiến dịch quảng cáo thì các bạn cũng có thể là click vào những cái video mà các bạn muốn là quét cái tệp đấy, được chưa? Vậy thì mình đã quét được rất là nhiều những cái video, đúng không ạ? Rất là nhiều cái video. Ví dụ như mình sẽ chọn mẫu cho các bạn là tầm khoảng 6-7 cái video đi. Mỗi lần chúng ta quét như thế này thì các bạn có thể quét tối đa được 50 cái video ở trên kênh của chúng ta. Và nếu như các bạn muốn quét tất cả thì các bạn nên chọn là từ trên xuống dưới nhé, để chúng ta tránh lượt nhầm. Và mỗi lần chúng ta có thể quét được 50 cái video. Về tiếp theo là cái hành động thì nó sẽ có 4 cái hành động chính là xem video trong 2 giây tập trung, xem video 6 giây, xem hết 100% thời lượng video và tương tác. Thông thường thì mình sẽ chọn cái hình thức là 6.
6 giây nha các bạn, xem tập trung 6 giây. Đó, và mốc thời gian thì mình sẽ chọn là 30 ngày gần nhất. Tiếp đến thì mình sẽ đặt tên cho nó này. Rồi mình sẽ đặt tên cho nó là xem video 6 giây trong 30 ngày qua. Và tiếp tục mình sẽ ấn vào nút confirm nhé. Đó. Như vậy thì mình đã tạo xong cái tệp là những người đã xem video trong 6 giây trong quá khứ 30 ngày qua. Tương tự những cái tệp khác, các bạn chọn vào Custom Audience, chọn vào phần tương tác thì chúng ta có thể thấy được là chọn sang cho mình cái tab là video. Vậy thì ngoài cái việc mà chúng ta tạo những cái tệp quét những người đã từng xem video thì các bạn sẽ có một cái phần là like video. Đó, nếu như các bạn thường xuyên tổ chức những cái phiên live mà các bạn muốn quét lại những cái người đã từng xem live của mình thì các bạn có thể sử dụng cái này nhé. Các bạn chọn vào phần TikTok account, chọn vào trong cái phiên live mà các bạn đã từng live nhé. Ở đây thì mình ít khi live lắm, mình cũng ít khi live nên là mình sẽ quét mẫu cho các bạn thôi. Cái này chỉ dành cho những bạn nào mà kiểu như là thường xuyên live stream thì các bạn có thể sử dụng cái hình thức này. Hành động thì các bạn có thể chọn cho mình là hành động lượt xem hoặc là tương tác. Ở đây mình sẽ chọn là lượt xem. Và quá khứ thì mình sẽ chọn là 30 ngày. Và mình sẽ chọn cái gì ạ? View livestream trong 30 ngày qua nhé. Rồi các bạn sẽ ấn vào nút confirm giúp mình để tiến hành là tạo tệp. Như vậy thì mình đã tạo xong cái tệp, ví dụ như những người đã xem video 6 giây trong 30 ngày qua này, rồi là những người đã từng xem phòng live của mình trong 30 ngày qua. Và cái cách này nó sẽ giúp cho các bạn có thể quét ra được những cái tệp như thế này. Sau khi các bạn sử dụng những cái tệp như thế này rồi thì các bạn sẽ tạo ra được cái tệp này rồi thì chúng ta sẽ dùng nó như thế nào. Thì đầu tiên các bạn sẽ tiến hành là vào trong cái phần là dashboard của chiến dịch nhé. Và các bạn sẽ tiến hành là bấm vào nút tạo cho mình cái chiến dịch. Sau khi các bạn tạo tệp xong thì các bạn tạo chiến dịch, các bạn vẫn chọn vào cái mục tiêu như bình thường mà các bạn chạy nhé. Các bạn chọn vào phần là tương tác thủ công. Các bạn ấn vào nút tiếp tục giúp mình. Thì ở đây nó sẽ có một cái phần đó chính là về cái target. Mình sẽ lướt nhanh đến cái phần target. Vậy thì sau khi các bạn tạo tệp rồi thì các bạn vẫn chọn lại cái đối tượng khách hàng của các bạn nhé. Ví dụ như khách hàng tiềm năng của mình là 25 cho đến 34 tuổi. Và ở đây thì nó sẽ có phần audience nâng cao. Thì các bạn sẽ chọn cho mình là phần bao gồm. Đó, thì nó sẽ hiện ra tất cả những cái tệp mà các bạn đã từng tạo này. Các bạn chọn phần custom và chọn vào cái list của cái tệp mà các bạn đã tạo ra. Và sau đấy thì các bạn có gì ạ? Có thể chọn vào những cái tệp khách hàng tiềm năng của các bạn nhé. Thì nó sẽ hiện cái quy mô đối tượng của bạn ở đây này. Đấy, thì khi mà các bạn chạy quảng cáo thì nó sẽ đổ cái ưu tiên phân phối quảng cáo vào cái nhóm này trước. Đó, thì đây là một trong những cái cách để các bạn có thể sử dụng cái chiến lược retargeting khi mà chạy chiến dịch quảng cáo ở trên TikTok. Tất cả những cái mọi thứ phía sau thì các bạn vẫn set up như là bình thường và các bạn chỉ cần xuất bản chiến dịch là được nhé. Và trong video này thì mình đã hướng dẫn cho các bạn cách để tạo custom cái tệp tùy chỉnh để chúng ta có thể retargeting, tức là thực hiện các cái chiến lược tiếp thị lại. Đây sẽ là một công cụ rất là hay và hữu ích, sẽ hỗ trợ cho các bạn tăng doanh thu ở trên GMV. Ví dụ như các bạn đang chạy quảng cáo GMV thì các bạn cũng nên sử dụng cái chiến lược quảng cáo này để giúp tăng được cái lượng traffic cho quảng cáo GMV, từ đó sẽ giúp cái GMV của bạn gắn tiền tốt hơn, có tỷ lệ và ROI cao hơn. Và các bạn khi mà kinh doanh những sản phẩm như là sản phẩm số, sản phẩm giá trị cao, bất động sản, dịch vụ khách sạn, du lịch vân vân, hoặc là sản phẩm về khóa học, đấy, thì các bạn cũng có thể sử dụng cái chiến lược retargeting này để tăng được cái doanh thu của bạn. Và chúc các bạn có thể ứng dụng cái mô hình retargeting thành công ở trên TikTok Ads. Và nếu như các bạn thấy video này hữu ích, áp dụng được vào trong công việc của bạn, hãy để lại cho mình một đăng ký cũng như là một comment bên dưới nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video và chúc các bạn thành công với retargeting trên TikTok Ads.